Xin chào các bạn, sau một thời gian không có gió thì nay ngoài trời đã có chút gió về. Tôi cảm thấy rất phấn khởi để làm một chú diều đem đi thả. Đầu tiên ta có một thanh dạng hình vuông với bề dày ở một đầu 6mm và nhỏ dần về đầu còn lại khoảng 3mm cùng chiều dài 70cm là một thanh cái cho diều. Tiếp theo là hai thanh khác với chiều dài 1m và đã được vẽ một dấu ở giữa tâm, rồi từ dấu ở tâm được đo qua hai bên cổ thanh 5cm. Từ trong khoảng được vẽ dấu bạn sẽ thấy thanh sẽ có dạng hình vuông với bề dày 5mm và từ dấu bên ngoài ở một nửa bên được vót nhỏ tròn dần ra tới bên ngoài khoảng 1mm. Và ở nửa bên đối diện cũng được vót từ dấu ra tới bên ngoài có kích thước tương đương với nửa bên trước đó, làm hai thanh cánh cho diều. Kế tiếp ta có một thanh với chiều dài 52cm và được vẽ một dấu ở giữa tâm, rồi từ tâm này sẽ đo qua hai bên 2cm. Ở trong khoảng đã vẽ dấu có dạng hình vuông với bề dày 3mm và từ dấu bên ngoài của một nửa bên được vót nhỏ tròn dần ra tới ngoài đầu khoảng 1mm và nửa bên đối diện cũng được vót kích cỡ tương đương như vậy. Làm một thanh đuôi cho diều và để nối từ đuôi lên cánh, ta sẽ có thêm hai thanh với chiều dài 26cm và chúng có dạng tròn cùng đường kính khoảng hơn 1mm làm hai thanh nối yếm. Bây giờ tôi sẽ xếp tất cả các thanh này qua một bên rồi lấy thanh cái ra. Từ một đầu lớn hơn của thanh ta sẽ đo xuống khoảng 6cm và lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh xếp nó vào dấu vừa vẽ được ở thanh cái, tạo thành một hình chữ thập trông như thế, rồi mới buộc dây cố định lại. Đồng thời đo từ điểm mới buộc xuống 29cm ở thanh cái và lấy điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai xếp vào tới dấu này cố định lại ở đó, sao cho khi buộc xong khoảng rộng của hai thanh được tương đối đều nhau và bề mặt ở bên đây thanh sau cũng được thẳng với các thanh trước. Rồi tiếp tục đo từ điểm vừa buộc được xuống 14cm ở thanh cái. Ta sẽ lấy điểm giữa tâm của thanh đuôi xếp vào dấu vừa có được ở thanh cái, cố định tại vị trí này để khoảng rộng của thanh đuôi được tương đối với thanh cánh trên và bề mặt bên đây cũng được thẳng như thế. Sau đó từ phía ngoài của một bên đầu cánh tôi sẽ khép hai thanh lại với nhau, buộc lại ở đó, rồi qua phía ngoài bên đầu cánh đối diện làm tương tự như vậy để ra được một hình cánh. Ta sẽ xoay khung diều qua rồi vẽ một dấu ở ngay giữa tâm bụng diều và dùng sợi dây có chiều dài hơn cánh một đoạn. Tôi buộc nó vào phía bên ngoài của một đầu cánh rồi đưa dây về tới dấu ở giữa bụng diều. Vòng dây qua tôi sẽ kéo căng dây để ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên, thắt dây ở giữa lại. Ta sẽ đưa dây về tới đầu cánh còn lại ở bên, buộc tương tự như thế. Ở đây nửa cánh khi cong sẽ có chiều dài 4-5cm. Nếu khoảng rộng của hai bên cánh còn chưa đều thì tôi sẽ đo thành từng khoảng như bạn đang thấy. Rồi dùng sợi dây buộc qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh để cánh được đều nhau như vậy. Tiếp đến là phần đuôi. Tôi đo từ điểm buộc giữa tâm của thanh đuôi xuống 19cm ở thanh cái. Dùng sợi dây buộc vào hai phía đầu ngoài của thanh đuôi sao cho dây này vừa dài bằng thanh đuôi trông như vậy, và cầm vào điểm giữa tâm của sợi dây kéo về tới dấu đã tạo được ở thanh cái, buộc cố định tại đấy. Rồi từ thanh cái ở thanh cánh dưới tôi sẽ đo qua hai bên cổ thanh 22cm và lấy hai thanh nối yếm xếp vào tới dấu vừa có, buộc lại như bạn thấy. Đồng thời đo từ thanh cái qua hai bên của thanh đuôi 13cm và xếp hai đầu thanh nối bẹn về tới dấu vừa có ở hai bên của thanh đuôi, buộc lại ở đó để nó tạo thành một chiều cong hướng vào bên trong. Rồi buộc thêm sợi dây giằng ngang qua giữ hai thanh bẹn lại như thế và cắt bỏ các phần dư không cần thiết đi. Như vậy ta đã hoàn thành xong cho phần khung diều. Bây giờ tôi dùng một miếng vải đã được cắt các mép ở phần giao nhau của khung trông như vậy. Và kẹp xung quanh giúp vải được căng đều, rồi mới dùng chỉ may lại cho tới khi xong được một con diều trông cũng khá vui mắt. Vừa làm xong thì ngoài trời cũng có chút gió. Tôi buộc dây và gắn thêm chiếc mòng vào diều rồi đem đi thả xem sao. Có phần khá ổn, con diều đã bay lên trên cao. Mặc dù mang kích thước nhỏ nhưng diều kéo dây cũng rất hăng say, làm tôi cảm thấy rất thích. Tôi sẽ buộc dây tạm vào gốc cây này rồi nhìn theo con diều đang bay lơ lửng ở phía trên cao cùng một âm thanh phát ra trên diều nghe cũng khá vui tai.